Chào mừng các bạn quay trở lại với Namibia. Không chỉ là một trong những điểm đến nổi tiếng nhất ở châu Phi, Namibia còn sở hữu một địa điểm du lịch có thể nói là ngoạn mục nhất nhì châu lục này. Đây cũng là địa điểm du lịch số 1 ở Namibia và là một nơi không thể bỏ qua khi bạn đến thăm quốc gia này. Trong hành trình ngày hôm nay chúng ta sẽ tới thăm nơi đó. Từ thủ đô Windhoek các bạn phải đi xe mất khoảng tầm 6 tiếng đồng hồ thì mới có thể tới được. Ở 100 cây số đầu tiên thì đường chảy nhựa rất là đẹp và sạch sẽ. Tuy nhiên càng đi thì chất lượng đường càng xấu đi. Đường bây giờ bụi bặm không còn được chảy nhựa và cũng có rất nhiều đá sỏi. Và khi đi lại ở Namibia các bạn cảm giác như là cả đất nước này là một cái công viên quốc gia. Tại vì xung quanh đường này khắp nơi đều có hàng rào chắn. Và có vẻ như là những cái nơi này là sở hữu của một công ty hoặc một cá nhân nào đó. Ngoài ra thì dân cư ở đây rất là thưa thớt. Có thể đi hàng chục cây số mà không gặp một người nào, không gặp một ngôi làng nào hết. Tuy nhiên phong cảnh hai bên đường thì như các bạn thấy có một vẻ đẹp rất là hoang sơ. Và mặc dù Namibia là một địa điểm du lịch rất là hấp dẫn và nổi tiếng với khách du lịch từ khắp nơi trên thế giới đổ về, tuy nhiên trên đường đi như các bạn thấy thì thỉnh thoảng mới có thể gặp một người khách du lịch. Thị trấn cuối cùng trước khi vào cái thung lũng này là tên là thị trấn Setsiriam, cách thung lũng khoảng tầm 60 cây số nữa. Gọi là thị trấn thôi chứ ở đây chỉ có một vài ngôi nhà lèo tèo, còn lại là những campsite, những cái nơi mà để khách du lịch đến để cắm trại, để qua đêm. Bây giờ trời cũng đã xế chiều, không thể vào bên trong thung lũng được nữa rồi, bọn mình cũng phải tìm một nơi để cắm trại ngủ qua đêm ở đây. Xung quanh này chỉ có đồi núi và sa mạc. Khách du lịch cũng có khá nhiều nhưng mà không hề có cảm giác là quá tấp nập hay là đông đúc. Chào mừng các bạn đến với vùng sa mạc của Namibia. Đây là cái khu cắm trại mà bọn mình sẽ ở trong đêm nay. Họ chỉ dựng cho bạn một cái lều giữa sa mạc như thế này. Còn đâu tất cả các đồ đạc khác bạn phải tự mang đi. Ví dụ như lều, chăn, gối là phải tự mang đi để sử dụng. Nhưng cái lều này họ làm khá đẹp, bằng gỗ chắc chắn. Ở đây thậm chí còn có cả một cái lò nướng barbecue, nếu mà muốn nướng thịt thì có thể mua gỗ ở đây để nướng. Và xung quanh đây cũng chỉ đồi núi và sa mạc. Tiện nghi thì cũng không đến nỗi, thoáng đãng thoáng mát và có nhà vệ sinh, có phòng tắm. Và quan trọng nhất là có ổ điện để sạc và cũng có internet. Và đây là cái ổ giữa sa mạc và lại cái chân sẽ ở trong đêm nay. Hy vọng ngày mai sẽ có một cuộc khám phá đầy lý thú và kịch tính ở cái thung lũng này. Các bạn có thể thấy là ở phía đằng kia là mặt trời đã gần như xuống hẳn rồi. Còn một chút xíu xíu của hoàng hôn vẫn còn đọng lại thôi. Màn đêm giờ đã buông xuống. Và gió bây giờ rất là mát, rất là dễ chịu. Nhưng mà khả năng là về đêm cũng sẽ rất là lạnh. Ngồi ngắm hoàng hôn giữa sa mạc ở Namibia và ngẫm sự đời một chút. Cái tội hôm nay dậy hơi muộn một chút thì các bạn thấy một hàng dài khoảng tầm gần 1 cây số đã đứng trước cổng để chờ và mua vé vào cái khu thung lũng này. Một cảnh tượng tuyệt vời khi trời còn nhá nhem vào buổi sáng sớm. Và đằng xa trên trời kia các bạn có thể thấy là mặt trời đang chuẩn bị lên. Lúc này mặt trời đã lên được một chút và
Ánh nắng mặt trời chói rọi vào những cái cồn cát rất là cao, rất là lớn này, tạo nên một màu sắc rất là kỳ thú. Ngắm cái con đường dẫn tới cái nơi chính mà chúng ta đang cần tới cũng là một trải nghiệm cực kỳ là đẹp mắt. Đây cũng là một điều dễ hiểu, tại vì bây giờ chúng ta đang tiến sâu vào hoang mạc Namib, là hoang mạc lâu đời nhất trên hành tinh chúng ta, ước tính khoảng 5 triệu năm tuổi. Và còn khoảng 5 km nữa thì vào đến cái nơi chính. Và để đi được trên quãng đường này thì bạn cần phải đi một loại xe đặc biệt có thể đi lại được trên cát. Và tại vì bây giờ vẫn là buổi sáng sớm, do vậy mà thời tiết rất là lạnh. Tuy nhiên khi đến thăm thung lũng này thì các bạn phải đến thăm vào buổi sáng sớm thì mới có đủ thời gian để đi khắp nơi xung quanh đây để thăm những địa điểm chính. Lý do rất đơn giản, tại vì từ tầm buổi trưa trở nên thì ở đây sẽ rất nóng và nhiệt độ nhiều khi lên cao tới mức độ không chịu nổi đối với nhiều người. Những cảnh tượng đầu tiên ở sa mạc này cho chúng ta thấy cái sự bao la và rộng lớn ở đây. Và trên mặt đất khô cằn này vẫn còn có sự sống ở đây. Ví dụ đây là một loại cây keo. Và khu vực này còn giữ một kỷ lục thế giới nữa. Đó là đây chính là nơi mà có những cồn cát cao nhất thế giới. Và chúng ta đang ở trên cồn cát tên là Big Daddy, có độ cao là 350 mét. Và ngay ở dưới cái cồn cát cao nhất thế giới này cũng là nơi mà chúng ta sẽ đến. Sau khi đi một vòng xung quanh cái cồn cát cao nhất thế giới Big Daddy, bây giờ là lúc chúng ta đi xuống để thăm cái địa điểm chính và là cái địa điểm nổi tiếng nhất ở đây. Và chào mừng các bạn đến với thung lũng chết, địa danh nổi tiếng nhất ở Namibia. Những gì chúng ta đang thấy ở đây là một cảnh tượng rất là ngoạn mục. Và đây được coi là nghĩa địa của cây, một nghĩa địa kỳ thú nhất ở Namibia. Cụ thể ở đây là những cây thuộc họ keo và theo ước tính đã vài trăm tuổi. Nhiều cây ở đây còn được ước tính là đã có từ 800 đến 1.000 năm trước. Bị ánh nắng mặt trời làm khô cong và sấy đen, những xác cây này vẫn đứng sừng sững trên mặt đất cũng đã khô cong của thung lũng chết, tạo nên một khung cảnh rất là ngoạn mục, ấn tượng và chắc chắn là có 102 trên thế giới chúng ta. Nguyên nhân xuất hiện của thung lũng này là do dòng sông có tên là Sao Sáp chảy qua khu vực này. Theo các nhà khoa học thì dòng sông Sao Sáp này ngày xưa đã từng chảy ra biển Đại Tây Dương, cách đây chỉ khoảng 50 cây số. Cách đây khoảng hơn 900 năm thì quá trình cạn kiệt của dòng sông này đã bắt đầu. Và theo thời gian thì quá trình này ngày càng được đẩy mạnh thêm. Nước sông ngày càng một ít đi, những nơi trước đây đã từng rất là màu mỡ trở thành những vùng đất chết. Đồng thời, gió đã tạo nên những cồn cát khổng lồ. Và kết quả là vô số những thung lũng chết, hay còn gọi được là những chảo muối, đã được hình thành nên. Và khí hậu ở đây vô cùng khắc nghiệt. Ở đây không có nước và nhiệt độ rất là cao, do vậy tất cả các thảm thực vật đều không thể sống. Khí hậu rất là khắc nghiệt và sự thiếu nước đã làm những cái cây chết khô màu đen này biến thành những họa tiết rất là kỳ quái trên mặt đất. Tuy nhiên xác của những cái loại cây này cũng không thể phân hủy được, tại vì là đất đai quá khô nóng. Và khi không còn một giọt nước nào tới đây nữa thì cái thung lũng chết này đầu tiên đã trở thành một đầm lầy. Đầm lầy này dần dần cũng khô và cuối cùng những cây sống ở trên đây cũng chết dần chết mòn. Cứ khoảng 10 năm một lần thì ở đây mới có mưa lớn. Và lượng mưa này nhiều khi có thể biến thành một cái hồ ngay trên thung lũng. Và khi đó trong một khoảng thời gian nhất định, sự sống lại quay trở lại thung lũng này. Và đây chúng ta thấy rất rõ, đây đã từng là một cái con suối, con nước chảy qua.
Và những cái khối trông rất giống là khối đá, và khi nhìn qua thì có thể nghĩ rằng nó rất là cứng và chắc chắn. Tuy nhiên đây chỉ là những khối cát rất là mềm mại. Và cho các bạn xem một vòng cái cảnh tượng xung quanh cái thung lũng chết này. Và vô cùng ấn tượng với những cái gì được chứng kiến ở trên cái mảnh đất này. Phải mất hàng trăm năm thì những cảnh tượng vô cùng ngoạn mục như này mới có thể được tạo ra, và có vẻ như là thiên nhiên rất là cần mẫn để tạo ra chúng ta những cái cảnh vật có 102 như thế này để chiêm ngưỡng. Như đã nói thì các xác cái này không bị mục giữa và vẫn còn rất là chắc chắn. Do vậy thân của chúng vẫn còn có những cái rằm gỗ rất là sắc. Đó là lý do mà khi vào đây thì các bạn sẽ được khuyến cáo là không được chạm vào các cây này, tại vì nó có thể gây ra chấn thương. Và do không để ý cái biển cảnh báo đó, thế nên lại người chân đã phạm cái sai lầm là chạm vào cây. Và đây là hậu quả. Và có một điều rất tiếc là vào đây các bạn không được phép sử dụng flycam. Và nếu bị phát hiện sử dụng thì flycam của bạn sẽ bị tạm thu cho đến khi nào về các bạn mới được nhận lại. Và đây là dấu vết còn lại của những cái nơi mà nước đã từng chảy qua. Và khi nhìn vào những cảnh tượng này, các bạn có thể hình dung ra phần nào là cảnh tượng ở đây ngày xưa nó như thế nào. Những nơi này từng có nước chảy qua, và phía đằng xa xa kia là những cồn cát mà được gió nó thổi để tạo thành, và để lại những cái khoảng trống còn trơ trọi và khô cằn như thế này. Mặc dù đây là thung lũng chết, tuy nhiên nếu khi các bạn đi theo cái nơi mà đã từng có nước chảy qua như thế này thì các bạn sẽ tới một nơi ngay bên cạnh thôi là vẫn còn sự sống. Và như chúng ta thấy thì ngay ở đây, ngay bên cạnh cái thung lũng chết này, vẫn còn có những cái cây thuộc họ keo, và chắc chắn những cái cây đang còn sống ở đây cũng đã rất nhiều tuổi rồi. Và nếu đi thêm một chút nữa thì các bạn cũng có thể thấy là những cái cây này cũng có vẻ như là không quá già, bởi vì thân cây vẫn còn nhỏ và vẫn còn xanh, chưa có một dấu hiệu nào của lão hóa hay tuổi tác hết. Cực kỳ ấn tượng, ngay bên cạnh thung lũng chết vẫn còn có sự sống. Nghĩa địa của cây này thực sự là một tạo hình vô cùng đặc sắc của thiên nhiên. Nơi đây có một cái sự cuốn hút rất là ma lực. Và chắc chắn một điều rằng là hiếm có một nơi nào trên thế giới mà cái chết lại toát lên nhiều cái vẻ đẹp như vậy, như ở nơi này. Và có một điều nữa cũng khá chắc chắn là bạn càng đi dạo ở trong này thì càng bị cuốn hút bởi một vẻ đẹp rất là mê hoặc của thung lũng này. Tất cả những cây ở đây đều đã hàng trăm tuổi và đã sống qua và chứng kiến toàn bộ quá trình hình thành cái thung lũng này. Chúng đã trải qua tất cả những biến cố về địa chất, và chúng đã phải trải qua toàn bộ quá trình chuyển đổi để có một cái bộ dạng như ngày hôm nay. Do vậy có cảm giác là mỗi cây ở đây đều có một câu chuyện riêng để kể cho các du khách tới đây thăm. Và nếu ai biết cảm nhận thì chắc chắn là sẽ lắng nghe được những câu chuyện cực kỳ thú vị về cả một giai đoạn và hành trình biến đổi của thiên nhiên, và về cả những biến cố trong quá trình tồn tại của những cây ở đây nói riêng và của khu vực này nói chung. Không ai có thể nói chính xác là cái số lượng cây đã sống trên cái khu vực này là bao nhiêu, và những cây còn lại hiện nay có phải là tất cả những cái cây đã từng sống ở đây. Tuy nhiên những cái cây còn lại bây giờ còn được coi là những cây xác ướp được tạo ra bởi chính thiên nhiên. Nếu không có biến cố lớn nào xảy ra về mặt khí hậu thì những xác ướp cây này được tạo ra để tồn tại một cách vĩnh cửu. Và chắc chắn đây là một nghĩa địa của những cây xác ướp độc nhất và có 102 trên hành tinh của chúng ta.
Và trước khi chia tay khu vực này, mời các bạn ngắm một lần nữa toàn bộ phong cảnh của thung lũng này nhìn từ xa.